Tập trước kể đến chuyện Lữ Tần Long bụng đói đi khám sức khỏe, người khác sợ lấy xì dâu, cậu ấy thì sợ đói đến ngất xỉu. Người khác nhìn bảng đo thị lực, cậu ấy nhìn như nhìn thực đơn. Hai mắt hai ấy, không còn chê chưa đủ áp lực. Nhưng điều vô lý thực sự không phải là thị lực, mà là siêu âm. Nữ quân y khóa mắt chỉ nhìn màn hình một cái, sắc mặt lập tức thay đổi ngay tại chỗ. Sao thế? Thật sự có 2 trái tim và 3 lá phổi à? Cậu đọc tiểu thuyết nhiều quá rồi đấy. Ngươi làm sao có thể có 2 trái tim và 3 lá phổi được? Cái đó chưa chắc đâu. Thể hình này của Long ca, biết đâu trong xương còn có cả tấm bọc xương. Nội tạng được cường hóa, kháng được nổ, chịu được hỏa lực. Đúng là phiên bản nội địa hóa của chiến binh Ngân Hà mà. Quý Bạch Trường, cậu bị ảo giác nặng rồi à? Kênh này cũng muốn bước vào khoa học sao? Nhưng cậu ấy đúng là không giống khoa học bình thường chút nào. Lớp trưởng, em có chỗ nào không đạt sao? Không phải không đạt, mà là quá vô lý rồi. Thấy chưa, tôi đã bảo là có 2 trái tim mà. Im miệng đi, không có 2 trái tim, cũng chẳng có 3 lá phổi đâu. Vậy vừa nãy cô kinh ngạc cái gì? Cơ quan của cậu ấy to hơn người bình thường hẳn một vòng. Hơn nữa mức độ khỏe mạnh rất cường điệu. Đặc biệt là trái tim, khả năng cung cấp xi dâu cao hơn người bình thường quá nhiều. Chỉ số này trong sách giáo khoa cũng hiếm thấy. Ý là Long ca không phải không đạt, mà là vượt khung à? Cái này tôi không chắc chắn được. Đừng cử động, để tôi gọi thủ trưởng Lý qua đây ạ. Được. Em không cử động đâu, Long ca, đây mà gọi là khám sức khỏe sao? Cậu đây là mở hộp kiếm hàng thì có. Tôi không phải hỏa tiễn. Cậu là trang bị hạng nặng. Thủ trưởng đến rồi, trời đất ơi. Đại tá đến xem kết quả siêu âm của tân binh này đi. Thông số này có phải là quá đáng sợ không? Trời à, từ khám sức khỏe biến thành giám định bảo vật rồi. Chuyện gì thế? Đại tá, ngài xem tân binh này đi. Xem khả năng cung cấp xi dâu của tim và cường độ nội tạng này. Rõ ràng vượt xa phạm vi thông thường. Tôi đề nghị làm thêm cốt và cộng hưởng từ, để xem mật độ xương có chống đỡ nổi cơ thể này không. Xong đời, đến cả đại tá cũng bắt đầu nghi ngờ nhân sinh rồi. Cậu tên là gì? Báo cáo thủ trưởng, em tên là Lữ Tần Long ạ. Lữ Tần Long, Lữ Tần Thiên là gì của cậu? Anh ấy là anh trai em. Báo cáo đại tá, ngài quen biết, có quen biết. Cốt và cộng hưởng từ tạm thời không cần làm nữa. Vừa nãy chẳng phải bảo vẫn cần làm sao? Tình hình của đứa trẻ này ta đại khái đã biết rõ. Ngài là ông nội Lý. Tiểu Long à, mấy năm không gặp, sao cháu lại lớn thành thế này rồi? Lần trước gặp cháu còn chưa cao bằng ta cơ mà. Không phải, khám sức khỏe thì cứ khám đi. Sao lại chuyển sang màn nhận người thân thế này? Quan hệ này của Long ca có phải hơi cứng quá không? Không phải cứng đâu, mà là bê tông cốt thép luôn rồi. Ha, tốt lắm. Tinh thần rất tốt. Cơ thể này của cháu đúng là tố chất đi lính. Ông nội Lý, vậy tờ phiếu khám sức khỏe này của em. Siêu âm đạt, các bước thử nước tiểu cứ theo quy trình bình thường mà làm. Không có vấn đề gì thì đóng dấu đạt. Đừng vì người ta to lớn mà đẩy binh giỏi ra ngoài. Rõ, tôi hiểu rồi. Người khác là tham gia khám lại, Long ca là lãnh đạo trực tiếp nghiệm thu tại chỗ. Tôi là khám sức khỏe bình thường thôi mà. Bình thường đến mức làm kinh động cả đại tá luôn. Cậu đúng là cái mặt báo cáo. Cái miệng cậu cũng nhiều chuyện thật đấy. Khám xong về rèn luyện dung tích phổi thêm đi. Rõ, chúc mừng cậu. Cái mồm cũng bị thủ trưởng để mắt tới rồi, ha. Đại tá, sao ngài lại tới đây? Đo chiều cao cân nặng cho cậu ấy đi. Lão Quý, cậu bảo cái cân này có chịu nổi không đây? Long ca cũng có phải là voi đâu, chắc chắn là được. Sau đó, nữ quân y phải kiễng chân lên, kéo thước đo chiều cao lên mức cao nhất. Cảm thấy vẫn chưa đủ, phải dẫm lên ghế để điều chỉnh. Này, cậu đứng lên đi được. Vui lòng không đứng nhiều người lên bàn kiểm tra. Vui lòng không đứng nhiều người lên bàn kiểm tra. Máy móc tưởng là có cả một xe người đứng lên trên. Chỉ có một mình tôi thôi mà. Vui lòng không đứng nhiều người lên bàn kiểm tra. Nó không tin đâu. Xong rồi, Long ca, đến cả máy móc cũng bắt đầu nghi ngờ nhân sinh rồi. Chiều cao 251 cm. 2m51 Long ca, cậu còn cao hơn cả siêu sao bóng rổ 1 cm nữa. Cân nặng trên 300 kg. Trên 300 kg còn chưa tới giới hạn à? Vậy em có đạt không? Đại tá, cái này điền thế nào à? Cứ ghi chiều cao 251, cân nặng trên 300 kg, ghi chú là thiết bị chạm chuẩn nhé. Nhưng số liệu này theo tiêu chuẩn thông thường. Tiêu chuẩn là dùng để sàng lọc rủi ro, chứ không phải dùng để lãng phí nhân tài. Chỉ số cơ thể cậu ấy có thể gánh được thể hình này. Cứ viết là đạt đi. Hồ sơ sau này sẽ ghi chú riêng, nghe rõ chưa? Người khác vượt chuẩn thì gọi là trả binh. Long ca vượt chuẩn thì gọi là nhân tài được ghi chú, ha. Tớ cũng muốn được ghi chú quá. Cậu cùng lắm chỉ được ghi chú là lượng cơm bình thường. Gan hùm thì bé thôi. Cái miệng cậu đúng là thâm thật đấy. Được rồi Tiểu Long, khám sức khỏe kết thúc rồi, cháu về đội đi. Vâng, cảm ơn ông nội Lý. Có rảnh thì qua quân y chơi.
Chỗ ta có không ít đồ ăn đâu. Thật sao? Thủ trưởng, ngài hãy bảo trọng. Long ca có khả năng sẽ ăn sạch bách chỗ quân y của các ngài đấy. Ăn được là phúc. Quân đội không sợ người ăn khỏe, chỉ sợ người không có bản lĩnh. Em có bản lĩnh ăn lắm, ha ha. Tất cả tân binh trong đại đội vẫn đang xếp hàng bên trong. Lưu Tần Long lại là người đầu tiên đi ra. Trực ban viên vừa thấy cậu ấy ra nhanh như vậy, trong lòng bỗng thốt một cái, nghĩ ngay theo hướng tiêu cực rồi. Này, người anh em, không sao đâu nhé. Cái gì không sao cơ? Với chiều cao và cân nặng này của cậu, cho dù không đi lính cũng có rất nhiều lối thoát. Đánh bóng rổ, đóng phim, làm vệ sĩ, nếu thật sự không xong thì đi làm cứu hỏa cũng được. Lớp trưởng, anh đang nói mê sảng gì thế? Tôi biết cậu đang buồn. Khám lại không qua cũng không có gì đáng xấu hổ cả. Lớp trưởng, anh hiểu lầm rồi. Hiểu lầm cái gì? Em đạt rồi, đạt rồi. Đạt á, đúng rồi lớp trưởng, em đạt rồi mà. Chiều cao này, cân nặng này, xa xi chân này. Mà quân y dám cho cậu đạt á? Lớp trưởng đừng kích động quá. Long ca không phải đạt kiểu bình thường đâu. Cậu ấy là được đích thân đại tá đóng dấu cho đạt đấy. Cái gì? Đại tá á? Thật không? Đại tá Lý đích thân kiểm tra đấy. Còn bảo Long ca đúng là tố chất đi lính nữa. Mờ ám, chắc chắn có khuất tất ở đây. Khuất tất gì cơ? Đám quân y đó. Bình thường tiêm thuốc có thể chăm người ta thành cái sàng. Hôm nay sao đột nhiên chuyên nghiệp thế? Chắc chắn là thấy cậu to xác quá nên không dám viết bừa rồi. Cũng có lý đấy. Long ca mà nằm xuống đó, 2 cái giường khám cũng không đủ dùng. Ai dám viết là không đạt cơ chứ? Cậu ấy mà chở mình một cái là như tai nạn công trình ngay. Nhưng em đâu có dọa họ. Cậu đứng đó thôi đã là một sự uy hiếp rồi. Siêu âm đạt, lấy xi dâu đạt. Thử nước tiểu đạt, chiều cao cân nặng ghi chú là thiết bị chạm trần. Lớp trưởng, trọng điểm không phải chạm trần, mà là đạt. Được rồi. Cậu đạt thì đạt. Nhưng đừng có mà đắc ý. Khám sức khỏe qua rồi không có nghĩa là hôm nay sẽ được thong thả đâu. Lớp trưởng, ý anh là sao? Đợi mọi người đủ rồi về đại đội. Vừa nghe thấy về đại đội, đám tân binh vẫn chưa coi đó là chuyện gì to tát. Dù sao thì khám sức khỏe cũng hành hạ cả buổi sáng rồi. Không phải chạy bộ, không phải tập đội ngũ, lại còn được đổi chỗ để xem náo nhiệt. Mọi người thậm chí còn cảm thấy hôm nay thắng đậm rồi. Nhưng họ đã quên mất một điều. Quân đội thích nhất là lúc các cậu vừa thở phào nhẹ nhõm thì bồi thêm cho một đao. Cuối cùng cũng kết thúc rồi. Bây giờ tớ chỉ muốn ăn cơm thôi. Cái kim tiêm ở quân y chăm làm tớ nghi ngờ nhân sinh luôn. Tất cả giữ trật tự. Các lớp báo cáo quân số. Báo cáo lớp 1 tập trung đủ. Báo cáo lớp 2 tập trung đủ. Báo cáo lớp 3 tập trung đủ. Báo cáo lớp 10 tập trung đủ. Toàn thể chú ý, bên phải quay, mục tiêu đại đội, đi đều bước. Các lớp trưởng ra khỏi hàng, tập trung phía trước. Lớp trưởng đi tập trung rồi, vậy không còn việc của chúng ta nữa nhỉ? Các tân binh khác đứng yên tại chỗ, không được nói chuyện. Sau đây sẽ kiểm tra vệ sinh nội vi nhé. Kiểm tra nội vi gì cơ? Lão Tiết, người anh em, chiều này gọi là hồi mã thương đấy. Chết rồi, sáng nay tớ đi vội quá, mấy góc chăn vẫn chưa vuốt lại. Chân của tớ vốn dĩ đã như nòng pháo rồi. Hôm nay chắc nó sắp được thăng thiên rồi. Đi thôi. Bắt đầu từ lớp 1. Câu nói này vừa thốt ra, đám tân binh đứng dưới lầu vẫn chưa kịp phản ứng gì. 10 lớp trưởng đã đi theo trực ban viên vào trong doanh trại. Đáng sợ nhất là phòng của lớp 1 lại gần cửa ra vào nhất. Nói cách khác, nội vi của ai hẹo trước là biết ngay lập tức. Ô, không hổ danh là lớp trưởng kỳ cựu Trần Đình. Sàn nhà của lớp 1 sạch đấy. Khóa tân binh này mới tới được mấy ngày, cấp được thế này đã là không tệ rồi. Giường kia là của ai? Chăn gấp vuông vức như viên gạch vậy. Trình độ này sắp đuổi kịp lính cũ rồi. Cũng chỉ có cái giường số 3 là xem được thôi. Thế này vẫn chưa được. Cái này mềm quá. Mềm một chút cũng là bình thường thôi. Tân binh mà trên chiến trường, những thứ mềm yếu là thứ biến dạng đầu tiên. Lớp trưởng kỳ cựu, anh định làm gì thế? Để cậu ta nhận thức lại về quân đội một chút. Cậu bảo kiểm tra mất bao lâu? Chắc cùng lắm là xem sàn nhà thôi. Lời hù dọa của lớp trưởng vừa dứt, một chiếc chăn đột nhiên từ trên lầu bay xuống, rơi bịch một cái ngay trước hàng quân. Ơ kìa, cái gì bay xuống thế? Cái chăn này trông sao quen mắt thế nhỉ? Chúc mừng cậu, nòng pháo đã phóng thành công. Đánh hẹo cái chăn của tôi rồi. Không phải bảo làm không tốt thì phạt đứng sao? Sao lại còn chơi trò thả dù thế này? Tập trước kể đến việc Lữ Tần Long khám sức khỏe không những đạt, mà còn làm kinh động cả đại tá trực tiếp đóng dấu. Tân binh vừa tưởng hôm nay thoát được huấn luyện, kết quả đón đầu tiên khi về đại đội chính là kiểm tra nội vi. Thảm hơn nữa là nòng pháo của Tống Tư đã bị ép bay từ trên lầu xuống. Cái chăn này đúng là của tớ thật rồi. Chúc mừng cậu, nòng pháo phóng thành công. Điểm rơi trúng đích ngay khu vực mục tiêu. Chân của tớ sáng nay vẫn còn trên giường mà. Sao đến trưa đã thành vật tư thả dù rồi thế này? Chẳng phải bảo là kiểm tra nội vi sao? Sao lại còn ném chân xuống dưới nữa chứ? Bây giờ tớ đột nhiên nhớ ra, chân của tớ sáng nay hình như chưa vuốt mép. Vẫn chưa đợi họ kịp hoàn hồn, chiếc chân thứ hai lại bay xuống. Lại một cái nữa. 2 cái.
Ba cái ế, rất nhanh sau đó, cửa sổ lớp 1 như biến thành bệ phóng. Chân cứ thế hết cái này đến cái khác bay ra ngoài. Cái cửa sổ đó đúng là của lớp 1 chúng ta rồi. 1 cái, 2 cái, 3 cái, 4 cái, 5 cái, 6 cái. Cậu đếm cái đó làm gì? Lớp 1 có 9 người mà bay xuống 6 cái. Vậy là vẫn còn 3 cái chưa bay. Mày mơ, vậy nên chăn của tớ, Lão Tiết và Long Ca vẫn còn sống. Cảm ơn Long Ca đã có công đè chăn. Không có gì, đè chăn cũng là một bước chuẩn bị chiến đấu mà. Long Ca, thứ cậu cứu không phải là cái chăn, mà là cái mạng của tớ đấy. Nhưng lớp 1 chỉ là khởi đầu thôi. Sau khi Trần Đình đã nổ phát súng đầu tiên, lớp trưởng các lớp khác cũng không thể giả vờ như không thấy nữa. Cửa sổ của cả 10 lớp lần lượt biến thành trận địa phòng chăn. Lớp trưởng kỳ cựu Trần Đình, tiêu chuẩn này của anh có phải hơi quá cao không? Cao sao? Tân binh mà gấp được thế này thực ra cũng không tệ. Tệ một chút, chỉ một chút thôi. Trên chiến trường, chỉ sai một ly là đi một mạng người. Xong rồi, mấy cái giường ở lớp tôi bây giờ nhớ lại hình như toàn là ổ chó. Đao này của lớp trưởng kỳ cựu Trần Đình chém xuống rồi, thì phía sau chẳng ai mong được giơ cao đánh khẽ đâu. Vậy còn đợi gì nữa? Tất cả những cái không đạt đều xử lý hết. Đây không phải là kiểm tra, nội vi đây là dỡ nhà thì có. Ai nói cho tớ biết cái nào là của tớ với. Sáng nay tớ chưa viết tên vào. Xong rồi, bây giờ tớ nhìn cái nào cũng thấy giống của mình. Đêm qua tớ còn đắp nó đi ngủ. Hôm nay nó đã nằm dưới đất rồi. Cậu cứ nghĩ theo hướng tích cực đi, ít nhất thì nó cũng chưa rơi vào nhà vệ sinh. Cậu đừng có mà mồm thối. Vương Miếu, lời này nói ra chắc chắn sẽ có họa nhà vệ sinh. Lão Tiết, cậu không thể tính toán chuyện gì tốt lành hơn sao? Nhìn lại mấy thứ các cậu gấp đi. Đây mà gọi là chăn à? Đây mà gọi là nội vi quân đội à? Cái nào cái nấy gấp như bánh bao ủ men vậy. Thế mà cũng dám tự thấy mình đạt chuẩn. Lớp 2 ở lại, lớp 3 ở lại, lớp 10 ở lại. 全连新兵心离沉，每个班都等着挨训。 Chỉ có Trần Đình của lớp 1 là không nói câu nào. Quay người đi thẳng vào trong lầu. Lớp trưởng không bảo chúng ta ở lại. Vậy có phải là thoát nạn rồi không? Cậu có chuyện rồi, nhưng chân của cậu thì không sao. Cả hai chúng ta bây giờ đều đang có chuyện cả đấy. Đi về trước đã. Vừa vào đến ký túc xá, Quý Bạch Trường suýt chút nữa thì phì cười thành tiếng. Quả nhiên trên giường chỉ còn lại 3 chiếc chăn. Lưu Tần Long, Tiết Đạo Triều và giường của chính cậu ta. Hi hi, vẫn còn. Chăn của tớ vẫn còn đây. Nhìn cậu cười bây giờ giống hệt tên thổ phỉ vừa thoát được một kiếp nạn vậy. Nói nhảm, đây đâu phải là cái chăn, đây là kim bài miễn hẹo đấy. Nhưng ai chăn không đạt yêu cầu, tự xuống lầu tìm chăn của mình rồi mang về gấp lại. Còn 3 cậu, đi dọn dẹp lại phòng rửa mặt và nhà vệ sinh một lần nữa. Bệ cửa sổ vẫn còn bụi đấy. Rõ, lớp trưởng, Quý Bạch Trường đáp lại cực kỳ dõng dạc. Dù sao thì bây giờ cậu ta nhìn ai cũng thấy thuận mắt. Đến cả cái cây lau nhà cũng giống như ân nhân cứu mạng. He, hôm nay tớ coi như đã ngộ ra rồi. Chăn gấp không tốt cùng lắm là mất mặt. Chăn mà bay ra ngoài thì đúng là mất luôn cái chăn. Cậu nên cảm ơn Lữ Tần Long đi. Tớ cảm ơn một cách triệt để luôn. Sau này thứ gì mà Long Ca đã đè qua, tớ đều tin hết. Cấp chăn chủ yếu dựa vào chân, chân phải thẳng. Cậu nghe đi, đúng là cao thủ có khác. Người khác cấp chăn, cậu ấy đi nghiên cứu cơ học cấu trúc. Trời đất ơi, lại làm sao thế? Hai cậu qua đây, mau qua đây. Đây là cái chăn à? Chỉ thấy ngay phía trên một bồn cầu, một chiếc chăn quân đội đang vắt veo ở đó, nó không rơi xuống đất. Nhưng số phận của nó còn thảm hơn là rơi xuống đất. Chân của ai mà đen đủi thế này? Bị thả dù thẳng vào nhà vệ sinh luôn. Chiêu này gọi là trong cái hẹo có cái thối. Long Ca, cảm ơn cậu, thật đấy. Nếu không có cậu, chắc bây giờ tớ điên rồi. Cậu không cần phát điên đâu, chân có thể giặt được mà. Đây có phải là vấn đề giặt giũ không? Đây là vấn đề tôn nghiêm. Chân của tôi làm sao lại ở đây? Người anh em, cậu bình tĩnh đã. Khi tân binh lớp 2 nhìn thấy chiếc chăn trên bồn cầu, cả người lập tức đứng hình ngờ, đây là của cậu à? Chân của tôi bị quăng vào nhà vệ sinh rồi. Ôi trời, thế này thì tối nay tôi đắp kiểu gì đây? Thực ra chúng tôi vừa mới dọn dẹp xong, khá là sạch sẽ đấy. Cậu thấy đây là lời an ủi sao? Không được đâu. Đừng buồn quá, nhà vệ sinh đúng là đã được dọn dẹp qua rồi, còn sạch hơn nhiều chỗ khác đấy. Nếu thật sự không ổn, lát nữa xem có thể lĩnh thêm một cái khác không? Hoặc là nhờ lớp trưởng giúp cậu nghĩ cách. Cảm ơn ơi, đi lính đúng là không dễ dàng gì, nhưng cậu đã trụ vững được đến tận hôm nay rồi. Lúc cậu ấy ôm cái chăn đi ra ngoài, dáng lưng trông vừa gầy vừa nặng nề. Quý Bạch Trường vừa nãy còn mừng thầm vì mình thoát được một kiếp, nhưng lúc này lại không cười nổi nữa. Long Ca, cậu bảo liệu cậu ấy có chịu đựng nổi không? Không phải ai cũng hợp với nơi này. Nhưng cậu ấy đã tới đây rồi, tới đây không có nghĩa là có thể ở lại.
Lớp trưởng Trần Đình, đây là cờ đỏ luân lưu nội vi tuần này của lớp các anh. Còn có bảng tiêu binh nội vi cá nhân nữa này. Ồ, cờ đỏ luân lưu. Mày mơ, lớp chúng ta bay mất tận 6 cái chăn mà vẫn lấy được cờ đỏ à? Tất cả là nhờ sự làm nên của đồng nghiệp cả đấy. Trong 10 lớp thì lớp 1 là tổng thể tốt nhất. Mặc dù có vài cái chăn không ra hệ thống gì, nhưng cái nào xem được thì đúng là rất xuất sắc, vất vả rồi. Cái này cứ để đây. Tiêu binh nội vi. Cái này cũng vương vức quá rồi đấy. Tớ cảm thấy nó còn vương vức hơn cả kế hoạch cuộc đời tớ nữa. Em chỉ gấp theo những gì lớp trưởng dạy thôi. Học được cũng là bản lĩnh của cậu. Xong luôn, khám sức khỏe đạt. Tiêu binh nội vi, quái vật thể lực à, long gà à. Cậu định để đám tân binh bình thường như chúng tôi sống sao đây? Cứ huấn luyện cho tốt là được. Câu trả lời này của cậu còn gây sát thương hơn cả mắng tớ nữa đấy. Thời gian còn lại của buổi sáng, cả đại đội đều đang đấu vật với cái chăn. Có người ép đến mức mồ hôi đầm đìa, có người dùng cốc nước để mít gốc, có người dứt khoát nằm đè cả người lên trên. Chăn chưa thấy gấp xong, mà người thì sắp bị đè bẹp dí rồi. Buổi chiều vẫn như cũ, tập đội ngũ và thể lực. Chỉ có điều lần này, đám tân binh đã rõ ràng khác xưa. Lúc trước chạy bộ như đi dạo, bây giờ ai nấy đều nghiến răng lao về phía trước. Nghe nói 1 tháng nữa đại đội sẽ tổ chức thi đấu thể lực đấy. Thật hay giả thế? Thật đấy, đến lúc đó lớp nào mà làm mất mặt, lớp trưởng sẽ huấn luyện chúng ta đến mức nghi ngờ việc đầu thai luôn. Bây giờ tớ đã bắt đầu nghi ngờ rồi đây. Cậu nghi ngờ cái gì? Nghi ngờ kiếp trước tớ có nợ quân đội 3 km chạy bộ hay không? Cố lên, nhịp thở đừng để loạn. Tại sao cậu ấy chạy như đang đi dạo sau bữa ăn thế nhỉ? Bởi vì chúng ta là huấn luyện, còn cậu ấy là khởi động. Sáng nay khám sức khỏe, kết quả phía trên đã thẩm tra xong rồi. Câu nói này vừa thốt ra, đám tân binh vốn đang thở hổn hển lập tức im phăng phắc. Bởi vì tất cả mọi người đều biết, thứ thực sự quyết định việc đi hay ở không phải là tờ phiếu khám sức khỏe sáng nay, mà là danh sách ngay lúc này đây. Những tân binh được gọi tên sau đây, bước ra khỏi hàng, lát nữa phải thu dọn đồ đạc. Không lẽ thật sự có người phải trả binh sao?